Khi Liễu Như Yên lần cuối dùng chuyện đăng ký kết hôn để uy hiếp tôi không nói lời nào, liền bỏ lại Bích Phàm dự án của công ty cô ấy. Từ trước mang theo kỹ thuật cốt lõi, tham gia vào nghiên cứu bí mật quốc gia, cô ấy không hề hay biết, vẫn còn đang chìm trong vòng tay dịu dàng của bạn trai mới. Cho đến khi tôi đã mấy ngày không bám theo cô ấy, đăng ký kết hôn, cô ấy cuối cùng cũng nhận ra có điều lạ, vội vàng gọi điện cho tôi. Lại phát hiện số điện thoại trước đây luôn bắt lại máy, trở thành số không tồn tại. Cô ấy lo lắng lái xe thẳng đến công ty, nhưng khi thấy văn phòng của tôi đã có người khác ngồi, cô ấy sững sờ. Tôi và Liễu Như Yến kết hôn 5 năm, nhưng vẫn chưa hề đăng ký. Nhớ lúc đó trong nội bộ cục dân chính, có một bảng xếp hạng chú rể thảm nhất. Tôi quanh năm đứng đầu bảng, họ nói thảm hơn cả việc bị cắm sừng, là bị vợ hủy đăng ký kết hôn 36 lần. Nhớ lần cuối cùng, là ở tiệc mừng công ty cô ấy lên sàn chứng khoán. Tôi đã thức trắng 10 đêm liền, mém ngất đi mấy lần trong bữa tiệc. Vậy mà Liễu Như Yên lại chỉ mải dỗ dành sư đệ không muốn ăn. Sau khi tiệc mừng kết thúc, vốn dĩ phải cùng tôi đến cục dân chính đăng ký kết hôn, Liễu Như Yên lại một lần nữa thất hẹn. Sở Sinh dạo này áp lực công việc quá lớn, bệnh trầm cảm lại tái phát. Em đi giày khoa với cậu ấy, anh đừng đi theo tạo áp lực cho cậu ấy nữa. Chuyện đăng ký kết hôn để hôm khác nói đi, dù sao anh cũng đợi 5 năm rồi, đợi thêm chút nữa cũng không sao. Nói xong cô ấy không thèm nhìn phản ứng của tôi, vội vàng dìu Sở Sinh lên xe. Trước khi cửa xe đóng lại, Sở Sinh đắc ý nhìn tôi, xin lỗi anh Phàm, đều tại chị Như Yên quá lo lắng cho em. Anh đừng giận chị ấy nhé. Nếu là trước đây, tôi sẽ cãi nhau với Liễu Như Yên, nhưng lần này tôi chỉ gật đầu nói, không sao. Vậy hai người đi chơi vui vẻ. Liễu Như Yên nghe xong hơi sững lại, nhưng nhanh chóng trở lại vẻ lạnh lùng. Anh không vô cớ gây sự là tốt nhất. Tối về em mang quà cho anh. Nói rồi cô ấy lái xe đi. Tôi hít một hơi thật sâu gọi cho vị giáo sư già. Lần trước, thầy có nói về dự án nghiên cứu thuốc mới của quốc gia. Em muốn tham gia. Đầu dây bên kia có chút ngạc nhiên. Bích Phàm, sao em đột nhiên đổi ý vậy? Dự án này là dự án bí mật. 5 năm không được liên lạc với bên ngoài. Vợ em có đồng ý không? Thầy yên tâm, dù sao chúng em cũng chưa đăng ký kết hôn. Vậy thì tốt, về đi. Đất nước cần em. Tôi xem xong bản đề án giáo sư gửi. Về đến nhà, đã là 11 giờ đêm. Liễu Như Yên chưa về. Tôi cũng đã quen với việc này. Lúc này trên điện thoại của tôi, một bài đăng của Sở Sinh hiện lên. Vì cậu ta tag riêng tôi. Cảm ơn sư tỷ đã ở bên em cả tối. Rất thích, bất ngờ chị chuẩn bị cho em. Kỷ niệm 5 năm vui vẻ nhé. Lúc này tôi mới nhớ ra Liễu Như Yên và Sở Sinh quen nhau trong đám cưới của chúng tôi. Và hôm nay cũng là kỷ niệm 5 năm ngày cưới của tôi và Liễu Như Yên. Nhưng rõ ràng cô ấy đã quên từ lâu. Sáng hôm sau Liễu Như Yên mệt mỏi trở về. Áo sơ mi nhăn nhúm, trên người còn thoang thoảng mùi nước hoa nam nồng nặc. Thấy sắc mặt tôi lạnh lùng, cô ấy giải thích, tối qua trời muộn quá, quà của anh chưa kịp mua. Lần sau em bù cho anh nhé. Tôi ngước lên nhìn ngón áp út của cô ấy. Chiếc nhẫn bạc vẫn còn đeo ở đó. Liễu Như Yên chột dạ vài giây rồi chuyển sang giọng trách móc. Sở Sinh còn con nít, đây chỉ là em đeo chơi với cậu ấy thôi. Anh đã lớn rồi. Cứ vì chuyện này mà không bỏ qua thì thật vô vị. Liễu Như Yên, chúng ta nói chuyện đi. Tôi vốn định nói chuyện từ trước, nhưng ngay sau đó điện thoại của Sở Sinh gọi tới. Xin lỗi chị Như Yên, em không cẩn thận làm mất chiếc nhẫn chị mua rồi. Em buồn và tự trách mình quá. Chị đến giúp em tìm được không? Liễu Như Yên vừa dỗ dành cậu ta, vừa đi thẳng không ngoảnh đầu lại. Tôi cũng không bám theo cô ấy nữa. Đi thẳng đến công ty làm thủ tục từ chức. Anh Phàm, công ty lên sàn được đều là công của anh. Là anh đã vượt qua khó khăn trong việc nghiên cứu thuốc trị Elhammer. Anh chắc là muốn đi lúc này sao? Mọi người đều biết rõ đóng góp của tôi. Ai nấy đều ngăn cản. Tổng giám đốc Liễu biết anh đi chưa? Tôi sẽ nói với cô ấy, nhưng chắc cô ấy cũng không quan tâm đâu. Nói xong tôi về văn phòng viết đơn từ chức. Một giọng nói phàn nàn đột nhiên vang lên. Chị Như Yên, đều tại chị không gọi em dậy. Làm em đi trễ rồi nè. Lúc này Sở Sinh cầm bình giữ nhiệt bước vào. Cậu ta khoe chiếc nhẫn trên tay và chiếc đồng hồ hàng hiệu trên cổ tay. Vừa đưa bình giữ nhiệt đến trước mặt tôi, giả vờ mách lèo. Anh Phàm, anh phải quán chị Như Yên đi. Cứ bắt em uống thuốc dạ dày, em uống đến phát ngán rồi. Sự khiêu khích của cậu ta quá rõ ràng. Tôi không nói gì. Liễu Như Yên đi sát bên cạnh Sở Sinh. Không phải đã nói em ở nhà nghỉ ngơi nhiều sao? Làm việc liều mạng như vậy, lỡ đau dạ dày lại thì sao? Ngoan uống hết đi. Chắc cô ấy đã quên từ lâu. Căn bệnh dạ dày tôi mắc phải vì nghiên cứu cho chúng ta, và mỗi lần phát bệnh, cơn đau còn gấp trăm lần Sở Sinh. Lúc này Liễu Như Yên đột nhiên xuất hiện sau lưng tôi, ngạc nhiên nhìn chằm chằm vào màn hình máy tính của tôi. Anh đang viết gì vậy? Tôi vừa định mở miệng, Sở Sinh đột nhiên hất nước nóng trong ly toàn bộ lên máy tính của tôi. Máy tính kêu xèo xèo vài tiếng rồi hoàn toàn tắt ngúm, bốc lên khói đen. Chiếc máy tính này lưu trữ dữ liệu cốt lõi của thuốc trị Elhammer. Tình hình này dữ liệu chắc là đã hỏng hết rồi. Nỗ lực cả năm của cả nhóm chúng tôi đã đổ sông đổ bể. Sắc mặt ai cũng không tốt, còn Sở Sinh lại ra vẻ mình làm sai. Sợ hãi nhìn tôi. Xin lỗi chị Như Yên, không biết sao anh Phàm lại đẩy em. Có phải anh ấy vẫn còn giận em không? Liễu Như Yên thấy tay Sở Sinh bị bỏng đỏ, ánh mắt trở nên giận dữ. Bích Phàm, từ khi nào anh lại có tâm địa độc ác hại người như vậy? Sở Sinh là sư đệ của anh đó. Em thật sự quá thất vọng về anh. Con không mau xin lỗi Sở Sinh đi. Không phải tôi làm. Hơn nữa, bây giờ quan trọng nhất là tìm lại dữ liệu. Nếu mất rồi thì làm lại. Anh hại Sở Sinh trước. Bây giờ mất dữ liệu là đáng đời anh. Em cho anh 3 ngày để khôi phục dữ liệu đã mất.
Nếu ảnh hưởng đến hợp tác sau này của công ty, đừng hòng em đi đăng ký kết hôn với anh. Lúc này giáo sư vừa hay gọi tới. Tiểu Phàm, sáng mai tổ chức sẽ cho xe chuyên dụng đến đón em. Thời gian có gấp quá không? Liễu Như Yên đột nhiên nhíu chặt mày, trong mắt rõ ràng lóe lên vẻ bất an. Ngày mai anh đi đâu? Sao em không biết? Tôi nghĩ nhân cơ hội này nói rõ cũng tốt, nhưng chưa kịp mở lời, Sở Sinh đã giơ tay lên nói, chị Như Yên đau quá. Liễu Như Yên dìu cậu ta vội vàng rời đi. Tôi thu lại ánh mắt nói với đầu dây bên kia, thời gian không vấn đề gì, ngày mai em có thể đi. Tối đó tôi đang thu dọn hành lý. Liễu Như Yên lần đầu tiên về sớm, thấy chiếc vali bên cạnh tôi, ánh mắt cô ấy nghiêm lại. Anh đi công tác à? Tôi gật đầu không nói gì. Cô ấy lấy ra một hộp quà đã chuẩn bị sẵn. Lần trước nói mua quà cho anh, em vẫn nhớ mà. Là thắt lưng Hermès. Tôi liếc qua, đúng là quà tặng kèm của chiếc đồng hồ kia của Sở Sinh. Liễu Như Yên trước giờ luôn không kiên nhẫn với tôi, lần này lại đặc biệt tặng của bù. Tôi nghi ngờ nhìn cô ấy. Thành của nghiên cứu thuốc lần này, anh có thể từ bỏ không? Nguyện vọng lớn nhất của Sở Sinh là được mọi người trong công ty công nhận. Dạo này tâm trạng cậu ấy không ổn định, còn anh đã có nhiều thành tựu rồi, cũng không thiếu cái này. Lần này có thể nhường cho cậu ấy không? Tin tôi hoàn toàn nguội lạnh. Ngay cả món quà mua một tặng một này cũng đều đã được ngầm định giá. Được thôi, dù sao ngày mai tôi cũng đi rồi. Không chỉ lần này, sau này các dự án nghiên cứu đều là của cậu ta. Sao? Anh đồng ý rồi à? Có lẽ cô ấy không ngờ tôi lại đồng ý dứt khoát như vậy. Thấy tôi rất bình tĩnh, vẻ mặt cô ấy giãn ra. Sở Sinh cũng là sư đệ của anh giúp cậu ấy cũng là điều nên làm. Cậu ấy biết được nhất định sẽ cảm kích anh. À đúng rồi, nếu sáng mai anh có thời gian, chúng ta đi cục dân chính đăng ký kết hôn đi. Lúc này điện thoại của Sở Sinh lại gọi tới. Liễu Như Yên nghe xong liền sốt sắng. Sở Sinh nói cậu ấy đau đến ngất đi, cần người chăm sóc. Em là sư tỷ của cậu ấy, không thể không quan tâm, phải đến đó một chuyến ngay. Cô ấy vội vã đi ra cửa, bỗng dừng lại. Hiếm khi hỏi tôi một câu, nếu anh để ý thì em sẽ không đi. Tôi không để ý, em đi đi, anh hiểu là tốt rồi. Tối nay em sẽ về sớm. Đã hứa với anh, chuyện ngày mai đi đăng ký kết hôn, em nhất định sẽ làm được. Liễu Như Yên cả đêm không về. Sáng sớm hôm sau xe chuyên dụng đã đến đón tôi. Tôi dọn sạch những đồ vật liên quan đến mình trong nhà, cất hành lý rồi lên xe. Vừa hay lướt thấy bài đăng mới của Sở Sinh. Vẫn như lần trước cậu ta tắc tôi. Sự nghiệp và tình yêu đều viên mãn, chị Như Yên đang ở đây. Chút đau dạ dày này không là gì cả. Tin nhắn của Liễu Như Yên cũng được gửi đến lúc này. Có việc đột xuất, không đến được, lịch hẹn đăng ký hôm nay hủy trước nhé. Tôi không trả lời mà đăng một dòng trạng thái. Đã từ trước chưa đăng ký kết hôn. Tôi và Liễu Như Yên, từ nay đường ai nấy đi, mỗi người một ngả. Đăng xong, tôi chuẩn bị tắt máy nộp cho tổ chức. Giây tiếp theo điện thoại rung lên điên cuồng. Buổi tối các lãnh đạo của trung tâm đã tổ chức một buổi lễ chào đón và tiệc chiêu đãi long trọng cho chúng tôi. Đối diện với ánh mắt ngưỡng mộ của các lãnh đạo và tiền bối, sự tự tin của tôi đang dần trở lại. Vị giáo sư già dẫn đến một người phụ nữ điềm đạm thanh lịch. Bích Phàm, đây là Bạch Ngưng Băng mà thầy thường nhắc với em đó. Nhóm dự án thuốc đông y lần này do cô ấy phụ trách. Em có khó khăn gì cứ tìm cô ấy giải quyết. Tôi biết cô ấy nhỏ hơn tôi một khóa, cũng là ngôi sao sáng giá, trẻ tuổi và tài năng nhất trong ngành. Sư huynh hôm nay cuối cùng cũng gặp được anh rồi. Chủ nhiệm Bạch khách sáo rồi. Sư huynh Bích Phàm, anh là học trò ưu tú nhất của giáo sư. Gọi chức danh nghe xa lạ quá, cứ gọi thẳng tên em là được. Tôi hơi sững lại, gật đầu. Sau bữa tiệc chiêu đãi, tôi bắt đầu 5 năm nghiên cứu khép kín. 5 năm sau, nhờ sự nỗ lực chung của các thành viên, chúng tôi đã nghiên cứu thành công thuốc đặc trị Alzheimer. Sau khi nhận lại điện thoại từ tổ chức và mở ra, vô số tin nhắn và cuộc gọi nhỡ từ số lạ ùa vào. Hầu hết đều là của Liễu Như Yên. Bích Phàm đã nói là đi đăng ký kết hôn. Tại sao anh không nghe máy? Bích Phàm, em nghe cấp dưới của anh nói anh từ trước rồi. Sao anh dám? Đừng quậy nữa được không? Còn 2 dự án nghiên cứu đang cần tiến hành. Anh là nòng cốt của nhóm. Sao có thể cứ thế mà đi? Có phải anh giận em rồi không? Anh về đi. Ngày mai em nhất định đi đăng ký kết hôn với anh, được không? Anh có biết không, Sở Sinh cứ ngỡ là vì cậu ấy mà anh từ chức. Sợ đến mấy ngày không ăn được cơm, tôi lười không muốn xem tiếp nữa. Xem ra Liễu Như Yên hoàn toàn không tự kiểm điểm. Việc chúng tôi đi đến ngày hôm nay không chỉ đơn thuần vì cô ấy đơn phương hủy đăng ký kết hôn hơn 30 lần, cũng không phải vì sự đeo bám của Sở Sinh. Không có Sở Sinh, cũng sẽ có những người đàn ông trẻ tuổi đẹp trai khác. Tôi dứt khoát vứt sim cũ đi đổi sim mới. Đăng ký lại WeChat, thêm lại từng người một đồng nghiệp cũ và bạn bè trong danh bạ. Đồng nghiệp và bạn bè cũ hỏi tôi 5 năm qua đã xảy ra chuyện gì. Sau khi biết được trải nghiệm và thành tựu của tôi, họ đều hết lời khen ngợi. Họ cũng nói cho tôi biết sau khi tôi đi, Liễu Như Yên đã nổi một trận lôi đình ở viện nghiên cứu. Vì sự ra đi của tôi, dự án đành phải tạm gác lại. Bài đăng trước khi tôi đi, phần bình luận nhanh chóng xuất hiện. Một loạt bình luận ngạc nhiên, hầu hết đều bất bình thay cho tôi. Không thể nào, 5 năm trước lúc 2 người tổ chức đám cưới, Nguyên rõ ràng đã nói vài ngày sau sẽ đi đăng ký, mà đã 5 năm rồi vẫn chưa đăng ký sao? Anh, cuối cùng anh cũng nghĩ thông suốt rồi. Vì một người phụ nữ tồi tệ, không đáng đâu. Quay đầu là bờ. Anh em à, phụ nữ chỉ là gia vị thôi. Người phụ nữ không biết trân trọng, anh chính là đồ bỏ đi. Đồ bỏ đi thì nên vứt. Anh mãi mãi là siêu học bá phong khoáng nhất của chúng tôi.
Ngày hôm sau, tôi đột nhiên nhận được điện thoại của đồng nghiệp cũ, giận dữ nói rằng 2 dự án mà trước đây tôi dốc toàn lực theo đuổi đều bị Sở Sinh làm hỏng bét. Anh Bích Phàm từ khi anh từ chức rời đi, Liễu Như Yên không đợi được anh về, mà dự án thí nghiệm lại không thể dừng lại. Cô ấy đã giao phó cho Sở Sinh. Nào ngờ Sở Sinh thao tác sai, đốt cháy nửa phòng thí nghiệm. Dự án thí nghiệm và dữ liệu đang dang dở đều bị hủy hết. Các nhà đầu tư tức giận, lần lượt chỉ trích Liễu Như Yên, mắng Sở Sinh là đồ vô dụng, thậm chí còn ra tay với cậu ta. Đối với chuyện này tôi không hề bất ngờ. Năng lực chuyên môn của Sở Sinh vốn dĩ ngay cả tiêu chuẩn của một nghiên cứu viên sơ cấp không đạt. Bích Phàm, nhưng điều này đã không còn liên quan đến đồng nghiệp cũ đột nhiên chuyển chủ đề, có vẻ hơi vội. Chuột dạ hỏi tôi có thể quay về không? Chia tay rồi, một người yêu cũ đúng nghĩa nên biến mất không dấu vết, giống như đã chết vậy. Liễu Như Yên quả nhiên đang ở đó giật lấy điện thoại. Bích Phàm, anh trở nên lạnh lùng vô tình như vậy từ khi nào? Sao anh có thể nhẫn tâm như vậy? Tôi định cúp máy. Anh về đi. Liễu Như Yên đột nhiên van xin. Em phát hiện ra em thật sự không thể không có anh, bất kể là trong cuộc sống hay công việc. Em đều không thể rời xa anh. Tôi lạnh lùng đáp lại. Tôi lặp lại một lần nữa. Chúng ta đã chia tay rồi. Giọng Liễu Như Yên đầy mệt mỏi. Em đầu hàng. Em nhận thua. Được chưa? Anh về đi. Em hứa với anh nhất định sẽ đi đăng ký kết hôn. Tôi không đáp lại nữa. Cúp máy. Mấy ngày tiếp theo, tôi nhanh chóng tham gia vào dự án mới của viện nghiên cứu. Toàn tâm toàn ý vào việc nghiên cứu thí nghiệm của dự án mới. Bạch Băng vẫn như trước, thường xuyên thảo luận dữ liệu thí nghiệm với tôi, còn hào phóng chia sẻ với tôi một vài thành của thí nghiệm trước đây của cô ấy. Không chỉ vậy, cô ấy thỉnh thoảng còn mang đến một ít bánh ngọt hoặc bánh bao chia cho các đồng nghiệp. Trợ lý khúc khích cười trộm. Giáo sư Phàm, từ khi anh đến chủ nhiệm Bạch đã thay đổi rồi đó. Trước đây cô ấy không chu đáo như vậy đâu. Tôi giả vờ không hiểu. Sau khi có lô dữ liệu thí nghiệm thứ hai, tôi ngồi trước máy tính, không ngủ không nghỉ để theo dõi sát sao. Thức liên tục 2 ngày mồng 2 đêm. Anh Bích Phàm, anh đi nghỉ đi. Phần còn lại để em theo dõi cho. Lòng tôi ấm áp. Không cần đâu, anh chịu được. Dù tôi từ chối, Bạch Ngưng Bằng vẫn kiên quyết ở lại phụ giúp tôi. Có sự giúp đỡ của cô ấy, tôi cuối cùng cũng có thể tranh thủ ngủ một lát. Sau khi tỉnh dậy, tôi phát hiện trên người mình có đắp một chiếc áo khoác mỏng. Tôi cảm ơn trợ lý, cậu ấy lại cười hì hì, giải thích là áo khoác chủ nhiệm Bạch đặc biệt xuống xe lấy lên đó. Không phải của em đâu, vất vả thức mấy ngày. Báo cáo thí nghiệm đã ra lò sớm hơn dự kiến. Giáo sư già xem xong vô cùng hài lòng, hết lời khen ngợi tôi, ân cần dặn tôi mau về căn hộ ngủ bù. Không ngờ tôi vừa bước ra khỏi cổng viện nghiên cứu liền bị Liễu Như Yên đang đợi bên ngoài làm cho giật mình. Cô ấy ôm một hộp quà, thấy tôi liền vui mừng lao tới. Bích Phàm, em cuối cùng cũng đợi được anh rồi. Đây là bánh ngọt vị mà cho anh thích nhất. Em đặc biệt mang từ nước ngoài về tặng anh. Tôi ghét bỏ nhíu mày đẩy cô ấy ra xa một chút. Em nhớ nhầm rồi, Sở Sinh mới thích những thứ này. Tôi bị dị ứng với mặt trơ. Liễu Như Yên lúng túng, mặt đỏ bừng, lì nhì nói. Em quên mất, tôi không để ý đến cô ấy. Tiếp tục đi về phía căn hộ. Bích Phàm, anh đi đâu vậy? Về với em đi, em thật sự không thể không có anh. Chia tay rồi, không, chia tay gì chứ? Chúng ta đã kết hôn, đến cả đám cưới cũng đã tổ chức rồi. Chưa đăng ký thì không phải vợ chồng hợp pháp, không phải vợ chồng thì ly hôn cũng không cần. Chia tay là được rồi. Liễu Như Yên hối hận van xin. Về với em đi, xuống máy bay, em sẽ đi đăng ký với anh ngay. Thật đó, em không hủy nữa đâu. Sẽ không bao giờ nữa, cho em thêm một cơ hội được không? Tôi muốn đi, nhưng cô ấy lại liều mạng kéo tôi lại. Tại sao không thể cho em thêm một cơ hội nữa? Tôi tức giận tát mạnh cô ấy một cái, nghiến răng nói. Tôi đã cho em cơ hội đủ 36 lần. Dựa vào đâu mà em cho rằng tôi sẽ cứ hết lần này đến lần khác dung túng cho em? Sẽ không đâu, sẽ không bao giờ nữa. Bảo vệ phía sau nghe thấy động tĩnh, chạy đến giữ chặt Liễu Như Yên. Giáo sư Phàm, anh không sao chứ? Đuổi cô ta đi, sau này đừng cho cô ta vào nữa. Sắc mặt Liễu Như Yên trắng bệch, trong mắt tràn đầy kinh ngạc. Tôi lười không thèm để ý đến cô ấy, nhanh chóng rời đi. Lúc này Sở Sinh lảo đảo chạy tới. 5 năm không gặp, cậu ta đã sớm không còn vẻ hăng hái như xưa. Sư tỷ, mặt chị sao lại sưng lên vậy? Trời à, em sót chết mất. Liễu Như Yên ghét bỏ đẩy cậu ta ra. Sở Sinh thẹn quá hóa giận. Tôi có điểm nào không bằng nó? Tôi trẻ hơn nó, tôi đẹp trai hơn nó, tôi còn yêu chị hơn nó. Cậu chẳng có điểm nào bằng anh ấy. Cả năng lực chuyên môn của anh ấy đứng đầu trong ngành. Cậu làm được không? Anh ấy việc lớn việc nhỏ đều chu toàn. Cậu làm được không? Thì sao chứ? Nó có tốt đến mấy, ban đầu cũng là chị có mắt không tròng. Không cần nó, bây giờ chị đến đây làm bộ đáng thương cho ai xem. Liễu Như Yên nó đã chia tay với chị rồi. Bây giờ chị chỉ có tôi thôi, chị có cầu xin nó cũng sẽ không quay lại đâu. Liễu Như Yên bị những lời của cậu ta kích động, tức giận công tâm ngã quỵ xuống đất. Ngày tháng trôi qua thật nhanh, trước mắt đã hơn nửa năm trôi qua. Sau khi dự án nghiên cứu giai đoạn 3 hoàn thành thuận lợi, Bạch Ngưng Băng dẫn mọi người ra ngoài ăn mừng. Kết thúc bữa tiệc, tôi ngạc nhiên khi thấy đó là đồng nghiệp cũ. Anh ta cười khổ, giải thích rằng sau khi viện nghiên cứu bị Sở Sinh đốt cháy thì không gượng dậy nổi, cuối cùng giải thể phá sản. Anh ta về nước tìm việc làm lại, hiện đang làm kiểm nghiệm viên ở một công ty dược phẩm. Giáo sư Phàm, Liễu Như Yên, cô ta điên rồi. Anh có biết không? Tôi thờ lắc đầu. Đồng nghiệp cũ hừ lạnh. Sở Sinh vừa độc vừa ác đã bỏ thuốc cô ta, trộm hết tài liệu nghiên cứu, còn cuốn sạch tài sản dưới tên cô ta. Liễu Như Yên không chịu nổi cú sốc, sau đó tinh thần bất ổn phát điên rồi. Tôi yên lặng nghe trong lòng không một gợn sóng. Có những nghiệp chướng là do chính mình gieo.
Cuối cùng cũng chỉ có thể tự mình gánh chịu. Anh Bích Phàm thì ra anh ở đây. Mọi người đang đợi anh đó. Đồng nghiệp cũng ngạc nhiên. Wow, bạn gái à, chúc mừng chúc mừng. Mắt nhìn tốt thật. Vừa xinh đẹp vừa có khí chất. Tôi đỏ mặt, không phải, đang trong quá trình cố gắng. Bạch Ngưng Băng mỉm cười ngắt lời. Cảm ơn lời chúc tốt đẹp của anh. Hy vọng có thể sớm trở thành chính thức. Tôi ngại ngùng liếc nhìn cô ấy. Bạch Ngưng Băng khẽ cười một tiếng, chĩa tay về phía tôi. Tôi suy nghĩ một lát rồi đưa tay ra, nắm lấy tay cô ấy.